Mach 15. Ở tốc độ đó, một tên lửa có thể bay hơn 1.000 km chỉ trong vài phút. Điều đó có nghĩa là khi radar phát hiện mục tiêu, các sĩ quan phòng thủ có thể chỉ còn vài chục giây để quyết định. Trong nhiều năm, thế giới tin rằng Iron Dome là chiếc khiên bất khả xâm phạm của Israel. Nhưng Iron Dome chưa bao giờ được thiết kế để chặn những vũ khí bay nhanh gấp hàng chục lần tốc độ âm thanh. Khi một đầu đạn lao xuống từ không gian với vận tốc siêu vượt âm và có thể thay đổi quỹ đạo ở giai đoạn cuối, toàn bộ phép tính đánh chặn trở thành một cuộc chạy đua với thời gian. Arrow 3, hệ thống đánh chặn ngoài khí quyển trị giá hàng tỷ đô la, được tạo ra để đối phó với những mối đe dọa như vậy. Nhưng ngay cả công nghệ này cũng phải đối mặt với một câu hỏi đáng sợ. Nếu trên màn hình radar không phải một mục tiêu, mà là cả một cơn bão tên lửa cùng lúc, liệu chiếc khiên tiên tiến nhất Trung Đông có kịp phản ứng trước khi mọi thứ đã quá muộn? Trong nhiều năm, khi nhắc đến hệ thống phòng thủ của Israel, hầu hết mọi người đều nghĩ đến một cái tên duy nhất, Iron Dome. Hình ảnh quen thuộc là những vệt sáng phóng lên từ mặt đất, những vụ nổ nhỏ trên bầu trời đêm và các quả rocket bị phá hủy trước khi chạm đất. Đối với công chúng, Iron Dome dường như là một chiếc khiên hoàn hảo, một hệ thống có thể chặn mọi thứ bay trên bầu trời. Nhưng sự thật phức tạp hơn nhiều, Iron Dome chưa bao giờ được thiết kế để làm điều đó. Ngay từ đầu, Iron Dome chỉ có một nhiệm vụ rất cụ thể. Nó được tạo ra để đối phó với các loại rocket tầm ngắn, pháo phản lực và những mục tiêu bay thấp như máy bay không người lái. Những vũ khí này có một điểm chung, chúng bay tương đối chậm và quỹ đạo của chúng khá dễ dự đoán. Khi một quả rocket được phóng lên, radar của hệ thống phòng thủ sẽ phát hiện mục tiêu gần như ngay lập tức. Máy tính sau đó tính toán đường bay của vật thể đó và xác định điểm rơi dự kiến. Nếu điểm rơi nằm trong khu vực dân cư hoặc cơ sở hạ tầng quan trọng, hệ thống sẽ ra lệnh phóng tên lửa đánh chặn. Nếu mục tiêu rơi xuống khu vực trống, hệ thống có thể bỏ qua nó. Chính khả năng lựa chọn mục tiêu này khiến Iron Dome trở thành một trong những hệ thống phòng thủ hiệu quả nhất đối với rocket tầm ngắn. Nhưng vấn đề bắt đầu xuất hiện khi loại mối đe dọa thay đổi. Một quả rocket tự chế có thể bay vài chục km. Một tên lửa đạn đạo lại là câu chuyện hoàn toàn khác. Những vũ khí này có thể bay hàng trăm hoặc thậm chí hàng nghìn km. Chúng rời bệ phóng tăng tốc cực nhanh, bay lên ngoài tầng khí quyển trước khi quay trở lại trái đất với vận tốc khủng khiếp. Ở giai đoạn cuối của hành trình, đầu đạn có thể lao xuống mục tiêu với tốc độ nhiều km mỗi giây. Trong tình huống đó, Iron Dome không phải là lớp phòng thủ được thiết kế để đối phó. Chính vì vậy, Israel không dựa vào một hệ thống duy nhất để bảo vệ bầu trời của mình. Thay vào đó, họ xây dựng một mạng lưới phòng thủ nhiều tầng. Mỗi tầng của hệ thống này được thiết kế để đối phó với một loại mối đe dọa khác nhau. Iron Dome bảo vệ tầng thấp nhất của bầu trời. Phía trên, nó là những hệ thống có khả năng xử lý các mục tiêu nhanh hơn và bay cao hơn. Một trong những hệ thống đó là David Sling, được phát triển để đánh chặn tên lửa tầm trung và tên lửa hành trình. Nhưng khi nói đến những mục tiêu nguy hiểm nhất, những vũ khí có thể bay từ khoảng cách hàng nghìn km, trách nhiệm chính thuộc về hệ thống Arrow. Arrow không phải là một hệ thống phòng không thông thường. Nó được thiết kế đặc biệt để đánh chặn tên lửa đạn đạo. Và trong số các biến thể của hệ thống này, Arrow 3 là lớp phòng thủ cao nhất. Nếu Iron Dome hoạt động trong tầng khí quyển thấp, Arrow 3 hoạt động gần ranh giới của không gian. Nhiệm vụ của nó là tiêu diệt mục tiêu càng sớm càng tốt, trước khi đầu đạn có cơ hội lao sâu vào bầu khí quyển. Điều khiến Arrow 3 trở nên đặc biệt nằm ở cách nó tiêu diệt mục tiêu. Nhiều hệ thống phòng không sử dụng đầu nổ để phá hủy mục tiêu từ khoảng cách gần. Arrow 3 hoạt động theo cách khác. Nó sử dụng nguyên tắc va chạm động năng. Tên lửa đánh chặn được dẫn đường để đâm thẳng vào đầu đạn đối phương. Không có vụ nổ lớn, không có mảnh đạn. Chỉ có hai vật thể bay trong không gian với tốc độ cực cao va chạm trực tiếp vào nhau. Năng lượng sinh ra từ cú va chạm đó đủ để phá hủy mục tiêu. Nghe có vẻ đơn giản, nhưng trên thực tế, đây là một trong những nhiệm vụ khó nhất trong công nghệ phòng thủ tên lửa. Hãy tưởng tượng hai vật thể nhỏ đang bay trong không gian với tốc độ hàng km mỗi giây. Để một tên lửa đánh chặn có thể chạm chính xác vào mục tiêu như vậy, hệ thống radar phải theo dõi mục tiêu với độ chính xác cực cao. Máy tính phải tính toán quỹ đạo của cả hai vật thể liên tục trong suốt quá trình bay, và tất cả những phép tính đó phải được thực hiện trong thời gian cực ngắn. Trong nhiều trường hợp, từ lúc radar phát hiện mục tiêu đến khi đầu đạn bắt đầu lao xuống chỉ có vài phút. Mỗi giây đều quan trọng. Các thuật toán phải dự đoán nơi hai vật thể sẽ gặp nhau trong không gian. Chỉ cần sai lệch một chút, cú đánh chặn có thể thất bại hoàn toàn. Đó là lý do tại sao mô hình phòng thủ nhiều tầng trở nên quan trọng. Nếu một hệ thống không thể tiêu diệt mục tiêu ở giai đoạn sớm, hệ thống khác có thể tiếp tục thử ở giai đoạn sau. Càng nhiều lớp phòng thủ, khả năng đánh chặn thành công càng cao. Nhưng mô hình này cũng dựa vào một giả định quan trọng, rằng mục tiêu bay theo quỹ đạo có thể dự đoán được. Các tên lửa đạn đạo truyền thống thường tuân theo một đường bay khá rõ ràng. Sau khi được phóng lên, chúng bay theo quỹ đạo hình cung. Radar có thể theo dõi giai đoạn đầu của hành trình và ước tính điểm rơi khá chính xác. Điều đó cho phép hệ thống phòng thủ tính toán trước điểm đánh chặn và chuẩn bị phương án phản ứng. Nhưng điều gì sẽ xảy ra nếu mục tiêu không còn tuân theo quy tắc đó nữa? Nếu đầu đạn không chỉ bay theo một đường cong đơn giản, mà còn có khả năng thay đổi hướng bay trong giai đoạn cuối. Nếu tốc độ của nó quá cao đến mức cửa sổ phản ứng của hệ thống phòng thủ bị rút ngắn xuống chỉ còn vài giây, trong kịch bản đó, toàn bộ bài toán đánh chặn trở nên khó khăn hơn rất nhiều.
Đây chính là lý do tại sao các loại vũ khí siêu vượt âm đang khiến nhiều hệ thống phòng thủ trên thế giới phải đánh giá lại chiến lược của mình. Những vũ khí này không chỉ nhanh hơn mà còn có thể bay theo những quỹ đạo khó dự đoán hơn. Điều đó khiến các hệ thống được thiết kế để đối phó với tên lửa đạn đạo truyền thống phải đối mặt với một thách thức hoàn toàn mới. Arrow 3 có thể là một trong những hệ thống đánh chặn tiên tiến nhất từng được phát triển. Nhưng ngay cả công nghệ này cũng được xây dựng dựa trên những giả định nhất định về cách mà mục tiêu di chuyển. Và nếu những giả định đó thay đổi, toàn bộ chiến lược phòng thủ cũng phải thay đổi theo. Và chính tại điểm này, một câu hỏi bắt đầu xuất hiện. Điều gì sẽ xảy ra khi một loại tên lửa mới được thiết kế không phải để bay theo những quy tắc quen thuộc mà để phá vỡ chúng? Trong nhiều thập kỷ, công nghệ phòng thủ tên lửa được xây dựng dựa trên một nguyên tắc tương đối ổn định. Các hệ thống radar phát hiện mục tiêu từ sớm, máy tính tính toán quỹ đạo bay và sau đó tên lửa đánh chặn được phóng lên để gặp mục tiêu tại một điểm dự đoán trước. Mô hình này hoạt động hiệu quả bởi vì phần lớn các tên lửa đạn đạo truyền thống tuân theo một logic bay khá quen thuộc. Sau khi rơi bệ phóng, tên lửa tăng tốc mạnh mẽ, bay lên độ cao lớn và sau đó lao xuống theo một đường cong có thể dự đoán. Trong nhiều trường hợp, radar có thể ước tính khá chính xác nơi đầu đạn sẽ rơi chỉ vài phút sau khi phát hiện. Nhưng sự xuất hiện của một thế hệ vũ khí mới đang bắt đầu làm thay đổi những giả định này. Một trong những cái tên thường xuyên được nhắc đến trong các cuộc thảo luận về xu hướng này là Fatah. Iran công bố loại tên lửa này như một bước tiến quan trọng trong chương trình phát triển vũ khí của họ. Theo những tuyên bố chính thức, Fatah có thể đạt tốc độ từ Mach 13 đến Mach 15 và có tầm bắn khoảng 1.400 km. Những con số này ngay lập tức thu hút sự chú ý của các chuyên gia quân sự trên khắp thế giới. Ở tốc độ như vậy, thời gian bay của tên lửa từ khi rời bệ phóng đến khi tiếp cận mục tiêu có thể được rút ngắn đáng kể. Điều này có nghĩa là hệ thống phòng thủ của đối phương sẽ có ít thời gian hơn để phát hiện, phân tích và phản ứng. Khi radar phát hiện một mục tiêu đang lao tới với vận tốc cực cao, mỗi giây đều trở nên quan trọng. Chỉ cần một vài giây chậm trễ trong quá trình ra quyết định, cơ hội đánh chặn có thể bị bỏ lỡ. Tuy nhiên, tốc độ không phải là yếu tố duy nhất khiến những vũ khí như Fatah trở nên đáng chú ý. Trong các tuyên bố của Iran, loại tên lửa này được mô tả là có đầu đạn có khả năng cơ động trong giai đoạn cuối của hành trình. Nếu một đầu đạn có thể thay đổi hướng bay sau khi đã quay trở lại bầu khí quyển, việc dự đoán chính xác điểm rơi sẽ trở nên khó khăn hơn nhiều. Các thuật toán phòng thủ tên lửa thường dựa vào việc dự đoán nơi mục tiêu sẽ xuất hiện trong tương lai. Nếu mục tiêu thay đổi hướng bay, toàn bộ phép tính có thể phải được cập nhật liên tục. Hãy tưởng tượng một hệ thống radar theo dõi, một đầu đạn đang lao xuống với tốc độ nhiều km mỗi giây. Máy tính tính toán điểm giao nhau giữa mục tiêu và tên lửa đánh chặn. Nhưng nếu đầu đạn thay đổi quỹ đạo chỉ vài giây trước khi va chạm, điểm giao nhau đó có thể không còn chính xác. Tên lửa đánh chặn có thể bay đến một vị trí mà mục tiêu không còn ở đó nữa. Trong một cuộc đánh chặn diễn ra ở tốc độ cực cao, sai số rất nhỏ cũng có thể quyết định thành công hay thất bại. Một yếu tố khác thường được nhắc đến khi nói về các phương tiện bay siêu vượt âm là môi trường vật lý mà chúng tạo ra xung quanh mình. Khi một vật thể di chuyển trong khí quyển với tốc độ rất lớn, ma sát với không khí tạo ra nhiệt độ cực cao. Lớp không khí xung quanh vật thể có thể bị ion hóa, tạo thành một môi trường plasma nóng bao quanh đầu đạn. Trong một số điều kiện, hiện tượng này có thể gây nhiễu cho các cảm biến hoặc làm phức tạp việc theo dõi bằng radar. Điều quan trọng là hiệu quả thực tế của những hiện tượng này phụ thuộc vào nhiều yếu tố kỹ thuật và môi trường khác nhau. Nhưng ngay cả khi chúng chỉ làm giảm độ rõ ràng của tín hiệu radar trong một khoảng thời gian ngắn, điều đó cũng có thể tạo ra lợi thế cho bên tấn công. Trong chiến tranh tên lửa, thời gian phản ứng thường được tính bằng giây. Nếu hệ thống phòng thủ mất thêm vài giây để xác nhận vị trí của mục tiêu, cửa sổ đánh chặn có thể bị thu hẹp đáng kể. Khi kết hợp tốc độ cao với khả năng cơ động và những yếu tố vật lý phức tạp của chuyến bay siêu vượt âm, bài toán phòng thủ trở nên khó khăn hơn nhiều. Các hệ thống như Arrow được thiết kế để đánh chặn mục tiêu càng sớm càng tốt. Điều này cho phép chúng tiêu diệt đầu đạn trước khi nó tiến sâu vào bầu khí quyển. Nhưng nếu đầu đạn có thể thay đổi quỹ đạo trong giai đoạn cuối, việc xác định chính xác điểm đánh chặn từ rất sớm có thể trở nên phức tạp hơn. Tuy nhiên, ngay cả những thách thức này vẫn chưa phải là kịch bản đáng lo ngại nhất đối với một hệ thống phòng thủ. Trong nhiều trường hợp, các hệ thống đánh chặn hiện đại có thể phóng nhiều tên lửa để tăng xác suất tiêu diệt mục tiêu. Nếu một tên lửa đánh chặn thất bại, tên lửa thứ hai có thể tiếp tục cố gắng, nhưng chiến lược này cũng có giới hạn. Trong thực tế, mỗi hệ thống phòng thủ chỉ có một số lượng bệ phóng và tên lửa đánh chặn nhất định. Các radar và máy tính điều khiển cũng có giới hạn về số lượng mục tiêu mà chúng có thể theo dõi và xử lý cùng lúc. Điều này dẫn đến một chiến thuật đã được nghiên cứu từ lâu trong lĩnh vực quân sự. Thay vì dựa vào một vũ khí duy nhất, bên tấn công có thể sử dụng số lượng lớn vũ khí cùng lúc để gây quá tải cho hệ thống phòng thủ. Nếu một hệ thống radar phải theo dõi hàng chục mục tiêu đang lao tới cùng lúc, quá trình phân tích và ưu tiên mục tiêu trở nên phức tạp hơn. Máy tính phải xác định đâu là mục tiêu thật, đâu có thể là mồi bẫy và mục tiêu nào cần được đánh chặn trước. Trong khi đó, mỗi lần phóng tên lửa đánh chặn đều tiêu tốn một lượng tài nguyên đáng kể. Điều này biến cuộc đối đầu giữa tên lửa tấn công và tên lửa phòng thủ thành một cuộc đấu không chỉ về công nghệ mà còn về chiến lược và kinh tế.
Trong kịch bản này, vấn đề không còn nằm ở việc liệu một quả tên lửa có thể bị đánh chặn hay không. Câu hỏi lớn hơn là hệ thống phòng thủ có thể xử lý bao nhiêu mục tiêu trong cùng một khoảng thời gian. Và nếu số lượng mục tiêu vượt quá khả năng xử lý đó, nguy cơ để lọt một hoặc nhiều đầu đạn có thể bắt đầu xuất hiện. Đấy chính là lý do tại sao nhiều chuyên gia cho rằng thách thức lớn nhất đối với các hệ thống phòng thủ tên lửa hiện đại không chỉ nằm ở tốc độ của vũ khí tấn công, mà còn nằm ở cách chúng được sử dụng trong chiến thuật tổng thể. Một vũ khí đơn lẻ có thể bị đánh chặn, nhưng một cuộc tấn công phối hợp với nhiều tên lửa, nhiều quỹ đạo và nhiều thời điểm khác nhau có thể tạo ra một bài toán hoàn toàn khác. Và khi những yếu tố như tốc độ siêu vượt âm, khả năng cơ động và số lượng lớn mục tiêu bắt đầu kết hợp với nhau, câu hỏi đặt ra cho bất kỳ hệ thống phòng thủ nào cũng trở nên rõ ràng hơn. Không phải liệu nó có thể đánh chặn một tên lửa, mà là liệu nó có thể chống lại cả một cơn bão tên lửa cùng lúc. Trong lý thuyết quân sự hiện đại, một hệ thống phòng thủ dù tiên tiến đến đâu cũng có một giới hạn rất rõ ràng. Giới hạn đó không phải lúc nào cũng nằm ở tốc độ của vũ khí đối phương. Nhiều khi nó nằm ở số lượng mục tiêu mà hệ thống có thể xử lý trong cùng một khoảng thời gian. Khi radar phát hiện một mục tiêu, hệ thống phòng thủ bắt đầu một chuỗi phản ứng phức tạp. Radar theo dõi vật thể, máy tính phân tích quỹ đạo, trung tâm chỉ huy đánh giá mức độ đe dọa và cuối cùng tên lửa đánh chặn được phóng lên. Toàn bộ quá trình này diễn ra rất nhanh, nhưng nó vẫn cần thời gian. Và trong chiến tranh tên lửa, thời gian luôn là yếu tố quan trọng nhất. Nếu chỉ có một mục tiêu bay tới, bài toán tương đối đơn giản. Radar có thể tập trung theo dõi vật thể đó, máy tính có thể dành toàn bộ năng lực tính toán để dự đoán quỹ đạo của nó và hệ thống đánh chặn có thể triển khai nhiều phương án để tăng xác suất tiêu diệt mục tiêu. Nhưng khi số lượng mục tiêu tăng lên, mọi thứ bắt đầu trở nên phức tạp hơn. Radar phải chia sẻ năng lực theo dõi cho nhiều vật thể khác nhau. Máy tính phải xử lý nhiều đường bay cùng lúc. Các sĩ quan điều khiển phải quyết định mục tiêu nào cần được đánh chặn trước. Đây chính là nơi chiến thuật bão hòa xuất hiện. Thay vì dựa vào một vũ khí duy nhất để xuyên thủng hệ thống phòng thủ, bên tấn công có thể phóng nhiều tên lửa cùng lúc. Khi hàng chục mục tiêu xuất hiện trên màn hình radar, hệ thống phòng thủ buộc phải phân bổ nguồn lực cho từng mục tiêu. Điều này có thể làm giảm hiệu quả của mỗi lần đánh chặn. Trong một số trường hợp, chỉ cần một hoặc hai đầu đạn lọt qua cũng có thể gây ra hậu quả nghiêm trọng. Các hệ thống phòng thủ tên lửa hiện đại được thiết kế để đối phó với nhiều mục tiêu cùng lúc, nhưng ngay cả những hệ thống tiên tiến nhất cũng có giới hạn. Mỗi radar có một số lượng mục tiêu tối đa mà nó có thể theo dõi với độ chính xác cao. Mỗi trung tâm điều khiển có một lượng dữ liệu tối đa mà nó có thể xử lý trong một khoảng thời gian nhất định, và mỗi bệ phóng chỉ có một số lượng tên lửa đánh chặn sẵn sàng sử dụng. Điều này dẫn đến một yếu tố khác của chiến tranh hiện đại. Không phải mọi cuộc đối đầu đều được quyết định chỉ bởi công nghệ. Kinh tế cũng đóng vai trò quan trọng. Một tên lửa đánh chặn ngoài khí quyển là một thiết bị cực kỳ phức tạp. Nó chứa các cảm biến chính xác cao, hệ thống dẫn đường tinh vi và nhiều linh kiện điện tử được chế tạo với tiêu chuẩn rất khắt khe. Việc sản xuất mỗi tên lửa như vậy đòi hỏi chi phí rất lớn. Trong khi đó, một số loại vũ khí tấn công có thể được sản xuất với chi phí thấp hơn đáng kể. Sự chênh lệch này tạo ra một dạng chiến tranh tiêu hao. Bên tấn công có thể sử dụng số lượng lớn vũ khí để buộc bên phòng thủ phải phóng nhiều tên lửa đánh chặn. Mỗi lần đánh chặn thành công có thể bảo vệ được mục tiêu, nhưng đồng thời cũng tiêu tốn một phần kho dự trữ của hệ thống phòng thủ. Nếu cuộc đối đầu kéo dài, tốc độ sản xuất và khả năng bổ sung kho dự trữ có thể trở thành yếu tố quyết định. Ngoài vấn đề chi phí, yếu tố hậu cần cũng đóng vai trò quan trọng. Một hệ thống phòng thủ tên lửa không chỉ bao gồm radar và tên lửa đánh chặn. Nó còn cần đội ngũ kỹ thuật, hệ thống bảo trì và chuỗi cung ứng linh kiện phức tạp. Mỗi thành phần trong hệ thống phải hoạt động ổn định để đảm bảo toàn bộ mạng lưới phòng thủ có thể phản ứng trong thời gian ngắn nhất. Nếu một phần của chuỗi này gặp trục trặc, khả năng phản ứng của hệ thống có thể bị ảnh hưởng. Trong khi đó, bên tấn công có thể lựa chọn thời điểm và cường độ của cuộc tấn công. Họ có thể phóng tên lửa theo nhiều đợt khác nhau, buộc hệ thống phòng thủ phải duy trì trạng thái sẵn sàng liên tục. Điều này tạo ra áp lực không chỉ về kỹ thuật mà còn về tâm lý đối với những người vận hành hệ thống. Mỗi tín hiệu xuất hiện trên màn hình radar đều có thể đại diện cho một mối đe dọa thực sự, và mỗi quyết định phóng tên lửa đánh chặn đều phải được đưa ra trong thời gian rất ngắn. Chính vì vậy, nhiều quốc gia đang bắt đầu tìm kiếm những phương án phòng thủ mới để giảm chi phí và tăng khả năng phản ứng trước các cuộc tấn công quy mô lớn. Một trong những hướng đi được chú ý là phát triển vũ khí năng lượng định hướng. Thay vì sử dụng tên lửa đánh chặn truyền thống, các hệ thống này sử dụng chùm năng lượng tập trung để phá hủy mục tiêu. Lợi thế lớn nhất của công nghệ này nằm ở chi phí mỗi lần bắn rất thấp so với tên lửa đánh chặn. Israel cũng đang phát triển một hệ thống như vậy, thường được gọi là Iron Beam. Mục tiêu của hệ thống này là bổ sung cho các lớp phòng thủ hiện có bằng một phương án đánh chặn chi phí thấp. Trong lý thuyết, một chùm năng lượng có thể được bắn liên tiếp nhiều lần mà không cần thay thế đạn. Điều này có thể giúp hệ thống phòng thủ xử lý các cuộc tấn công với số lượng lớn mục tiêu mà không làm cạn kiệt kho tên lửa đánh chặn. Tuy nhiên, các hệ thống năng lượng định hướng cũng có những giới hạn riêng. Hiệu quả của chúng có thể bị ảnh hưởng bởi điều kiện thời tiết, khói bụi hoặc khoảng cách tới mục tiêu. Ngoài ra, việc duy trì chùm năng lượng trên một mục tiêu đang di chuyển với tốc độ cao trong một khoảng thời gian đủ lâu để phá hủy, nó cũng là một thách thức kỹ thuật không nhỏ. Vì vậy, nhiều chuyên gia cho rằng
Các hệ thống như vậy sẽ đóng vai trò bổ sung chứ không thay thế hoàn toàn các tên lửa đánh chặn truyền thống. Tất cả những yếu tố này cho thấy cuộc đối đầu giữa vũ khí tấn công và hệ thống phòng thủ đang bước vào một giai đoạn mới. Một bên tìm cách phát triển những vũ khí nhanh hơn, khó đoán hơn và có thể được sử dụng với số lượng lớn. Bên còn lại tìm cách xây dựng những hệ thống phòng thủ linh hoạt hơn, nhanh hơn và có chi phí vận hành thấp hơn. Cuộc chạy đua này không có điểm kết thúc rõ ràng. Trong lịch sử quân sự, mỗi chiếc khiên mới thường dẫn đến sự xuất hiện của một mũi giáo mới, và mỗi mũi giáo mới lại buộc chiếc khiên phải tiến hóa thêm một lần nữa. Trong kỷ nguyên siêu vượt âm, quy luật này dường như đang diễn ra với tốc độ nhanh hơn bao giờ hết. Cuộc đối đầu giữa tên lửa siêu vượt âm và hệ thống phòng thủ tên lửa không chỉ là câu chuyện của hai loại vũ khí, đó là cuộc cạnh tranh giữa hai triết lý quân sự hoàn toàn khác nhau. Một bên cố gắng xây dựng những chiếc khiên ngày càng thông minh hơn, dựa vào radar chính xác, thuật toán tính toán nhanh và mạng lưới phòng thủ nhiều tầng để bảo vệ bầu trời. Bên còn lại tìm cách tạo ra những mũi tấn công nhanh hơn, khó đoán hơn và có thể làm quá tải mọi hệ thống phòng thủ hiện có. Trong trường hợp của Israel, hệ thống phòng thủ nhiều tầng đã được xây dựng để đối phó với nhiều loại mối đe dọa khác nhau. Iron Dome bảo vệ bầu trời trước rocket tầm ngắn và drone. David Sling đối phó với các loại tên lửa tầm trung và tên lửa hành trình. Và Arrow được thiết kế để đánh chặn những mối đe dọa nguy hiểm nhất, các tên lửa đạn đạo bay từ khoảng cách hàng nghìn km. Mỗi lớp phòng thủ này hoạt động cùng nhau để tạo ra một mạng lưới bảo vệ phức tạp, nơi một mục tiêu có thể bị đánh chặn ở nhiều giai đoạn khác nhau trong hành trình bay. Tuy nhiên, sự xuất hiện của các loại vũ khí siêu vượt âm đã khiến nhiều giả định truyền thống bắt đầu bị đặt câu hỏi. Khi một đầu đạn có thể di chuyển với tốc độ cực cao và có khả năng thay đổi quỹ đạo trong giai đoạn cuối, cơ số phản ứng của hệ thống phòng thủ bị thu hẹp đáng kể. Trong bối cảnh đó, các hệ thống đánh chặn như Arrow phải hoạt động nhanh hơn, chính xác hơn và dựa vào các thuật toán ngày càng phức tạp để dự đoán quỹ đạo của mục tiêu. Nhưng tốc độ không phải là yếu tố duy nhất trong cuộc đối đầu này. Chiến thuật bão hòa và yếu tố kinh tế cũng đóng vai trò quan trọng. Nếu một hệ thống phòng thủ phải đối mặt với số lượng lớn mục tiêu cùng lúc, khả năng xử lý của radar, máy tính và kho tên lửa đánh chặn có thể bị đặt vào thử thách. Trong một cuộc chiến kéo dài, tốc độ sản xuất vũ khí, chuỗi cung ứng linh kiện và chi phí vận hành hệ thống cũng có thể trở thành yếu tố quyết định. Chính vì vậy, nhiều quốc gia đang tìm kiếm những phương án mới để tăng hiệu quả phòng thủ trong khi giảm chi phí. Những công nghệ như vũ khí năng lượng định hướng đang được nghiên cứu để bổ sung cho các hệ thống phòng thủ truyền thống. Nếu những công nghệ này đạt được hiệu quả như kỳ vọng, chúng có thể thay đổi cách mà các quốc gia bảo vệ bầu trời của mình trước các cuộc tấn công tên lửa trong tương lai. Tuy nhiên, lịch sử cho thấy không có hệ thống nào là hoàn hảo. Mỗi bước tiến của công nghệ phòng thủ đều dẫn đến những bước tiến mới trong công nghệ tấn công. Cuộc chạy đua giữa chiếc khiên và mũi giáo đã tồn tại hàng thế kỷ, và trong kỷ nguyên siêu vượt âm, nó đang bước vào một chương mới với tốc độ nhanh hơn bao giờ hết. Nếu bạn muốn tiếp tục khám phá những cuộc đấu trí công nghệ quân sự như thế này, hãy đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ những phân tích sâu về các hệ thống vũ khí hiện đại, những chiến lược quân sự đang định hình thế giới và những bí mật công nghệ đang thay đổi cục diện chiến tranh trong tương lai.